All right, it's what's today? It's Friday. Did some lessons and I just kind of want to practice more, so I'm going to do this. Let's do it. It's not playing. There we go. Vâng, tôi là người Mỹ. Tôi là người Mỹ. Do you remember how to ask an older man if he understands English? Ông có hiểu tiếng Anh không? Ông có hiểu tiếng Anh không? Now try to ask a young man if he understands English. Anh có hiểu Anh có hiểu tiếng Anh không? Anh có hiểu tiếng Anh không? Anh có hiểu tiếng Anh không? Ask him if he's American. Anh có phải là người Mỹ không? Anh có phải là người Mỹ không? Anh có phải là người Mỹ không? Yes, One second, I'm I have to American. find my phone. All right, found it. Vâng, Vâng, tôi là người Mỹ. tôi là người Mỹ. Vâng, Vâng, tôi là người Mỹ. tôi là người Mỹ. How would she say, I don't understand English? Bà không hiểu Tôi tiếng không Anh. hiểu tiếng Tôi Anh. không hiểu tiếng Anh. Tôi không hiểu tiếng Anh. Tôi không hiểu tiếng Anh. Which part of that means literally no or not? Không, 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 Say, not very well. không một. Không khá lắm. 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 I am not American. Listen and repeat. Tôi không phải là người Mỹ. Tôi không phải là người Mỹ. Không phải là. Không phải là. Tôi không phải là người Mỹ. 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 Tell me that you're not American. Tôi không phải là người Mỹ. Tôi không phải là người Mỹ. Tôi không phải là người Mỹ. Ask the young man, are you an American? Young man. Anh có phải là người Mỹ không? Không. Anh có phải là người Mỹ Có không? phải là. Có phải là. In Vietnamese, Phải is used Phải. with là both in Là. questions and in negative statements. How does he answer, I am not American? Anh không phải là người Mỹ. tôi không phải là người Mỹ. Tôi không phải là người Mỹ. Không phải là. Không phải là. Tôi không phải là người Mỹ. Tôi không phải là người Mỹ. Now ask an older man, you are healthy? Ông khỏe không? Ông có khỏe không? Ông có khỏe không? Ông có khỏe không? Anh có khỏe không? Because Là is not used or implied, we don't need to use phải. in this Phải. question. Ask the older man if he is American. Ask the older man. Ông có Ông có phải là người Mỹ không? Ông có phải là người Mỹ không? Answer, no, I am not an American person. Tôi không phải là người Mỹ. Không, Không. tôi không Tôi phải không là người phải Mỹ. là người Mỹ. Không, Không. tôi không Tôi phải không là người phải Mỹ. là người Mỹ. Do you remember how to say the Vietnamese language? Tiếng Việt. Tiếng Việt, Tiếng Việt. tiếng Việt. Tiếng Việt. Guess how he would say, I am Vietnamese, or literally, I am a Vietnamese person. Tôi là người Việt. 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 Suppose you wanted to ask an older woman, what about you?
Listen and repeat. Con ba. Con ba. Con. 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 Con ba. Con ba. Con ba. Con ba. Notice that you don't use the question frame to ask this. In Vietnamese, the frame is only used to ask questions that can be answered with yes or no. For example, are you Vietnamese? How would you ask a young man this question? Tôi là Anh có phải là người Việt không? Việt không? Anh có phải là người Tell the older woman, yes, I am Vietnamese. Vâng. Tôi là Vâng. Vâng. Tôi là người Tôi Việt. là người Việt. Vâng. Vâng. Tôi là người Việt. Tôi là người Việt. Ask her again, what about you? Lẽ Con ba. Con ba. Con. Con. Con ba. Con ba. What part of that means, what about? Con. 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 Say to her, I'm American. What about you? Tôi là người Tôi là người Mỹ. Tôi là Còn người bà? Còn bà. Tôi là người Mỹ. Tôi Còn là bà? người Mỹ. Còn bà. And now say the same thing to a young man. Tôi là người Mỹ. Tôi là người Mỹ. Còn anh? Còn anh. Tôi là người Mỹ. Tôi là người Còn Mỹ. anh? Còn anh. How would he say, no, I am Vietnamese? Không. Tôi là người Việt. Không. Không. Tôi là người Việt. Tôi là người Việt. Tôi là người Việt. Tôi là người Việt. Say to the young woman, you are American. Cô là người Mỹ. Tôi là người Mỹ. And to an older man, Ông là người Mỹ. Ông là người Mỹ. now tell a young man that he's not American. Remember to use Phải. Phải. Anh không phải là người không Mỹ. phải là người Mỹ. Không phải là. Không phải là. Anh không phải là người Mỹ. Anh không phải là người Mỹ. say, I'm not Vietnamese. Không phải là người Mỹ. Tôi không phải là người không Việt. phải là là người Việt. Người Việt. Người Việt. Tôi không phải là người Việt. Tôi không phải là người Việt. How might she say, ah, or very interesting? Hay quá. Hay quá. Hay quá. Hay quá. Now you want to say, but I understand Vietnamese. Listen and repeat the word but. Nhưng. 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 Say, but. Nhưng. Nhưng. Now ask the young woman, what about you? Còn cô. Còn cô. Còn cô. Còn cô. He says again, but I understand. Nhưng. Nhưng tôi hiểu. Nhưng tôi hiểu. Nhưng tôi hiểu. Nhưng tôi hiểu. But I understand Vietnamese. Nhưng tôi hiểu tiếng Việt. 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 Tell the older man, but you understand. Nhưng ông hiểu. Nhưng ông hiểu. Say, very well. Hà lắm. Khá lắm. Hà lắm. Khá lắm. Hà lắm.
Try to tell him, you understand Vietnamese very well. Ông hiểu tiếng Việt khá lắm. Hà lắm. Ông hiểu tiếng Việt khá lắm. Tiếng Việt hà lắm. Ask an older woman, what about you? Con ba. Con ba. Con ba. Con ba. Ask her, are you Vietnamese? Bà có phải là người Việt không? Là người Việt không? Có phải là. Có phải là. Bà có phải là người Việt không? Là người Việt không? Now ask the older man, are you Vietnamese? Ông có phải là người Việt không? Việt không? Ông có phải là người Việt không? Là người Việt không? He says, no, I'm not Vietnamese. Không. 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 Tôi không phải là người Việt. Phải là người Việt. Very interesting. Hay quá. Hay quá. He says, yes, I understand Vietnamese. Vâng, Vâng. tôi hiểu tiếng Tôi Việt. hiểu tiếng Việt. Vâng, Vâng. tôi hiểu tiếng Tôi Việt. hiểu tiếng Việt. How would you ask an older man, how are you? Ông có khỏe Ông có không? khỏe không? Ông có khỏe không? Ông có khỏe không? This is not a yes-no question in English, but it is in Vietnamese. Literally, you're asking him, are you healthy? So you must use the question frame. Ask him again how he is. Ông có phải ông có khỏe Ông không? có khỏe không? Ông có khỏe không? He says, thank you, I'm very healthy. What about you? Remember that you're addressing a middle-aged or older woman. Cảm ơn. How do you say it? Cảm ơn bà. Cảm ơn bà. Tôi khỏe lắm. Tôi khỏe lắm. Còn bà? Còn ba. Cảm ơn bà. Cảm ơn bà. Tôi khỏe lắm. Tôi khỏe lắm. Còn bà? Còn ba. Do you remember how to say, excuse me, to a young woman? Xin lỗi. Xin lỗi cô. Xin lỗi cô. Xin lỗi cô. Xin lỗi cô. How would you tell her, you are... Cô là. Cô là. Cô là. Cô là. Tell her, you are Vietnamese. Cô là người Việt. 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 How would you say, I am... Tôi là. Tôi là. Now say, I am not. Tôi không. Tôi không phải là. Tôi không phải là. I am not American. Tôi không phải là người Mỹ. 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 How would you tell an older woman, you don't understand English? Bà không Bà hiểu không tiếng hiểu Anh. tiếng Anh. Bà không hiểu tiếng Anh. Bà không hiểu tiếng Anh. Now tell a young man that he doesn't understand Vietnamese. Anh không hiểu tiếng Việt. Tiếng Việt. Anh không hiểu tiếng Việt. Tiếng Việt. How does he say, I understand a little Vietnamese?
Tôi hiểu một Tôi ít hiểu tiếng một Việt. ít tiếng Việt. How would you tell an older man, you are not Vietnamese? Ông không phải là người Việt. Ông không phải là người Việt. Tell an older woman, you are not American. You're not American. Bà không phải là người Mỹ. Bà không phải là người Mỹ. How does he say to her, I am American, what about you? I am American. Tôi là người Mỹ. Tôi là người Mỹ. Còn bà? Còn bà? How would you ask a young woman, are you Vietnamese? Cô có phải là người Việt không? Là người Việt không? Cô có phải là người Việt không? Việt không? Now ask a young man, how are you? Anh có khỏe không? Anh có khỏe không? How would he tell a young woman, thanks, I'm fine? Thanks, I'm fine. Cảm ơn cô. Tôi khỏe lắm. Tôi khỏe lắm. Now say, I'm not very healthy. I'm not very... Tôi không khỏe lắm. Tôi không khỏe lắm. Tôi không khỏe lắm. Tôi không khỏe lắm. Suppose you want to call to a young woman who's some distance away. Here's how to call to her. Listen and repeat. Cô ơi! Cô ơi! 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 Cô ơi! Cô ơi! Cô ơi! Cô ơi! Literally, you're saying, hey, you. This may sound direct, but it's not considered rude in Vietnamese. Once again, call to the young woman. Cô ơi! Cô ơi! Cô ơi! How do you think you'd call to a young man? Cô An! Anh ơi! Anh ơi! Anh ơi! Anh ơi! Imagine that you're an older man and you see a young woman who works at your hotel. How would you call out to attract her attention? Anh ơi! Cô ơi! Cô ơi! Cô ơi! Cô ơi! Greet her. Chào cô. Chào cô. Chào ông. Chào ông. Ask her how she is. Cô có khỏe không? Cô có khỏe không? Cảm ơn ông, tôi khỏe lắm. Còn ông? Còn ông? Tôi khỏe lắm. Tôi khỏe lắm. Say, excuse me, to her. Xin lỗi cô. Xin lỗi cô. Ask her if she understands English. Cô có hiểu tiếng Anh không? Tiếng Anh không? Cô có hiểu tiếng Anh không? Cô có hiểu tiếng Anh không? Không. Không. How does she tell you that she doesn't understand English? Cô không hiểu tiếng Anh. Tôi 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 không hiểu tiếng Anh. Now she's going to ask you a question which you are to answer. Ông có phải là người Mỹ không? Ông có phải là người Mỹ không? Vâng, Vâng, tôi là người Mỹ. tôi là người Mỹ. Say, I'm not Vietnamese. Tôi không phải là người Việt. Tôi không phải là người Việt. Tôi không phải là người Việt. Không phải là. Không phải là. Tôi không phải là người Việt. Tôi không phải là người Việt. Alright, I need to go get some more paper. But I understand Vietnamese. Nhưng tôi hiểu tiếng Việt. Nhưng tôi hiểu tiếng Việt. Tôi hiểu tiếng Việt.
Nhưng tôi hiểu tiếng Việt. tiếng Việt. How does she say, very interesting? Hay lắm. Hay quá. Hay quá. Hay quá. Hay quá. You'd better add a little. Một ít. Một ít. Say, I understand a little Vietnamese. Tôi hiểu một ít tiếng Việt. Tôi hiểu một ít tiếng Việt. Maybe you'd better say, not very well. Không khá lắm. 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 To say, I don't understand Vietnamese very well, you literally say, I understand Vietnamese not very well. Try it. Tôi hiểu tiếng Việt không khá lắm. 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 Listen to her reaction and respond to it. Nhưng ông hiểu tiếng Việt khá lắm. Cảm ơn cô. Cảm ơn cô. Cảm ơn cô. Cảm ơn cô. Alright, we finished that. Now what are you gonna do? Let's do some Korean. Korean. Oh wait, what am I doing? Give me a second. Alright, there we go. Let's go. First America. 한국어를 하실 수 있습니까? 한국어를 할 수 있습니까? Say politely, a little. 조금. 조금요. 조금요. Alright, I need to make 2 videos.